Trung Quốc quần thảo Đài Loan 5 ngày liên tiếp, liệu có phải chiến tranh đang tới gần? Trong lúc đó, không quân Ấn Độ tuyên bố đã sẵn sàng chiến đấu với Trung Quốc. Vì sao Ấn Độ có thể tự tin như vậy? Liệu đã sở hữu được quân bài đắt giá nào? Trở lại với vị tổng thống ồn ào nhất nước Mỹ, ông Donald Trump đã rớt khỏi danh sách top người giàu nhất nước Mỹ. Trong những thông tin đáng lưu tâm về môi trường, cảnh báo đại dương nổi giận làm bốc hơi hoàn toàn 14% rạn san hô trên trái đất. Người dân thành phố Venice lại phải lội nước bị bõm vào mùa nước dâng. Giải cứu kịch tính xe hơi và người dân kẹt giữa dòng lũ xiết ở Trung Quốc. Chính sự thế giới cũng có những diễn biến đáng chú ý. Taliban không trả nổi hóa đơn khiến cho Afghanistan đối mặt thảm họa mất điện. Công nhân Pháp biểu tình đòi tăng lương và quyền lợi làm việc. Vòng quanh thế giới và những chuyện lạ không tưởng. Dùng CO2 từ không khí để tạo ra kim cương. Thật hay đùa? Nga táo bạo thực hiện thước phim du hành vũ trụ thực tế đầu tiên. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Mở đầu bản tin nóng hôm nay sẽ là một thông tin ở chính trường Đài Loan đang hết sức căng thẳng. Chỉ trong những ngày đầu của tháng 10 vừa qua, Trung Quốc đã cử hàng trăm lần máy bay chiến đấu đe dọa và uy hiếp Đài Loan. Điều này báo hiệu khả năng xung đột giữa hai bờ eo biển có thể sẽ diễn ra trong tương lai gần, thậm chí bất cứ lúc nào. Bắt đầu từ ngày 1 tháng 10, Bắc Kinh đã gửi 38 máy bay quân sự xâm nhập vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan. Tiếp theo là 39 máy bay vào ngày hôm sau và 16 máy bay vào ngày 3 tháng 10. Đến ngày thứ Tư, Trung Quốc lại cử thêm 56 máy bay chiến đấu và mới nhất là vào ngày hôm qua, 5 tháng 10, một máy bay quân sự của Trung Quốc đã tiến thẳng vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ ở góc Tây Nam của Đài Loan sau nhiều ngày quần thảo trên không. Như vậy, chỉ trong 5 ngày đầu tháng 10 này, Trung Quốc đã có tới 5 lần xâm nhập vào ADIZ của Đài Loan với 150 lần máy bay chiến đấu làm nhiệm vụ. Một kỷ lục chưa từng có kể từ khi MND bắt đầu báo cáo công khai các cuộc xâm nhập từ tháng 9 năm 2020. Đáp lại, Đài Loan cũng đã nhiều lần cử máy bay, phát cảnh báo vô tuyến và triển khai hệ thống tên lửa phòng không để giám sát máy bay của lực lượng không quân giải phóng nhân dân Trung Quốc PLAF. Theo một báo cáo của Bộ Quốc phòng Đài Loan đưa ra cho Bộ Lập pháp vào hôm qua, trong chưa đầy 10 tháng đã có hơn 600 cuộc xuất kích của quân đội Trung Quốc vào ADIZ của Đài Loan. Năm ngoái con số này chỉ khoảng 380. Như vậy có thể thấy Trung Quốc đang ngày càng thể hiện rõ thâu tóm Đài Loan, kể cả dùng vũ lực. Trong một bài viết đăng trên tạp chí Foreign Affairs của Mỹ vào ngày 5 tháng 10, lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn đã cảnh báo nếu hòn đảo rơi vào tay Trung Quốc sẽ gây ra hậu quả thảm khốc cho nền hòa bình ở châu Á. Bà Thái nhấn mạnh, người dân hòn đảo sẽ vùng lên nếu sự tồn tại của Đài Loan bị đe dọa. Trong khi đó, ông Ngô Tiếp Chiêu, người đứng đầu cơ quan phòng vệ Đài Loan, đã nói với đài ABC Gulf vào ngày 4 tháng 10 rằng hòn đảo đang chuẩn bị cho một cuộc chiến tranh với Trung Quốc. Không chỉ xung đột đang chực chờ ở bên bờ eo biển Đài Loan, mà căng thẳng biên giới giữa Trung Quốc và Ấn Độ cũng tăng cao. Chỉ huy trưởng của lực lượng không quân Ấn Độ IAF, ông Vivek Ramchaudhary vừa cho biết vào hôm qua ngày 5 tháng 10, lực lượng này đã hoàn toàn sẵn sàng chống lại sự hiện diện quân sự ngày càng tăng của Trung Quốc tại ranh giới kiểm soát thực tế LAC ở các vùng lãnh thổ biên giới tranh chấp. Ông Chaudhary cho biết thêm rằng lực lượng đã tích cực hiện đại hóa trang thiết bị và mua các phương tiện mới. Việc triển khai các máy bay Rafale, Apache gần đây đã nâng cao năng lực của chúng tôi. Khả năng tấn công của IAF đã trở nên mạnh hơn khi có các vũ khí tối tân hiện đại này. Với việc triển khai Teja Mk1A và S-400 sắp tới, IAF sẽ trở nên mạnh mẽ hơn nữa, ông Chaudhary nói. Năm 2015, IAF đã ký hợp đồng với Hoa Kỳ về việc mua 22 trực thăng tấn công Apache Guardian. Chiếc đầu tiên đã được bàn giao cho IAF vào tháng 5 năm 2019. Năm 2016, Ấn Độ ký hợp đồng mua 36 máy bay chiến đấu Rafale từ Pháp. Lô 5 máy bay chiến đấu đầu tiên đã đến Ấn Độ vào tháng 7 năm ngoái, và số còn lại dự kiến sẽ được giao trước cuối năm 2021. Theo chỉ huy trưởng IAF, máy bay chiến đấu hạng nhẹ Tejas Mk1A do công ty Ấn Độ sản xuất trong nước và hệ thống phòng không S-400 của Nga dự kiến sẽ được chuyển đến Ấn Độ và đưa vào hệ thống trang bị năm 2021. Được biết, vào tháng 5 năm ngoái, căng thẳng biên giới ở Ladakh bùng phát trở lại đã khiến cho một số cuộc xung đột xảy ra giữa quân đội hai nước. Các bên đồng ý rút quân khỏi ranh giới kiểm soát thực tế vào tháng 2 năm nay, nhưng tình hình một lần nữa leo thang khi cả hai nước tiếp tục triển khai quân đội đến gần khu vực này vào tháng 9 mới đây. Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã không còn đủ giàu để lọt vào danh sách 400 người giàu nhất nước Mỹ của tạp chí Forbes.
Theo Forbes đưa tin vào hôm thứ Ba ngày 5 tháng 10, ông Trump hiện có giá trị ước tính 2,5 tỷ đô la, còn thiếu 400 triệu đô la để lọt vào danh sách năm nay. Năm ngoái, ông Trump đứng vị trí thứ 339 trên bảng xếp hạng, nhưng Forbes cho biết ông không lọt vào top 400 năm nay vì tài sản của ông giảm tới 600 triệu đô la kể từ khi đại dịch bùng phát. Theo Forbes, cổ phiếu công nghệ, tiền điện tử và các tài sản khác đã phát triển mạnh trong kỷ nguyên Covid-19. Nhưng các bất động sản ở thành phố lớn chiếm phần lớn tài sản của ông Trump đã hao mòn khiến cho cựu tổng thống bị loại khỏi câu lạc bộ độc nhất của quốc gia. Được biết, ông Trump đã luôn có mặt trong danh sách này kể từ năm 1996, bắt đầu từ vị trí thứ 368, năm 1997 đến năm 2016. Ông đứng trong top 200 của danh sách. Tuy nhiên, đến năm 2016, năm ông đắc cử tổng thống, vị trí của ông trong danh sách bắt đầu giảm sút và kể từ đó, ông tiếp tục bị tụt hạng trong bảng xếp hạng, trước khi hoàn toàn rớt khỏi danh sách. Theo ước tính, thời kỳ đỉnh cao về sự giàu có của ông Trump là vào năm 2015, khi Forbes định giá tài sản của ông là 4,5 tỷ đô la, năm 2016 là 3,7 tỷ đô la và từ năm 2017 đến năm 2019 là 3,1 tỷ đô la Mỹ. Ông Trump đã nhiều lần nói rằng việc trở thành tổng thống khiến cho ông ta mất hàng tỷ đô la. Trong nhiệm kỳ tổng thống của mình, ông đã giao quyền quản lý tập đoàn công ty của mình cho các con trai của mình, nhưng các công ty vẫn thuộc quyền sở hữu của ông. Nếu có ai đó vẫn chưa hình dung về những thảm họa từ biến đổi khí hậu và sự nổi giận của mẹ thiên nhiên, thì theo dự báo mới nhất của Tổ chức Sáng kiến Rạn san hô quốc tế, nhiệt độ đại dương tăng cao đã khiến cho lượng san hô toàn cầu mất đi 14% chỉ trong một thập kỷ. Điều đáng nói là con số này sẽ không dừng lại nếu các đại dương tiếp tục ấm lên. Đối với trái đất, rạn san hô đóng một vai trò quan trọng trong hệ sinh thái, hỗ trợ sự sống cho ít nhất 25% các loài sinh vật biển. Bên cạnh đó, giá trị kinh tế toàn cầu của rạn san hô ước tính khoảng 2,7 nghìn tỷ đô la mỗi năm cho hàng hóa và dịch vụ, bao gồm các hoạt động du lịch. Báo cáo thu thập dữ liệu từ gần 2 triệu lần quan sát ở 73 quốc gia từ năm 1978 đến năm 2019. Trong số 14 rạn san hô mất đi, 10 khu vực được xác định là đã trải qua tẩy trắng san hô. Trong số 10 khu vực trên, các khu vực bị ảnh hưởng nặng nề nhất là Nam Á, Úc, Thái Bình Dương, Đông Á, Tây Ấn Độ Dương và Vịnh Oman. Tẩy trắng san hô xảy ra trong điều kiện nước ấm hơn. San hô loại bỏ tảo đầy màu sắc sống trong các mô của chúng, khiến cho chúng chuyển sang màu trắng. Theo nghiên cứu, một sự kiện tẩy trắng san hô nghiêm trọng vào năm 1998 đã làm chết 8% san hô trên thế giới. Ngoài ra, việc đánh bắt quá mức, phát triển vùng ven biển không bền vững và chất lượng nước suy giảm là những yếu tố khác đang tàn phá các rạn san hô. Tuy vậy, cũng có những thông tin tích cực là từ năm 2002 đến năm 2009 và riêng vào năm 2019, độ phủ san hô trung bình toàn cầu có dấu hiệu tăng lên. Điều này cho thấy nhiều rạn san hô trên thế giới vẫn có khả năng phục hồi và có thể phục hồi trong điều kiện tối ưu. Có thể lật ngược tình thế đối với những mất mát mà chúng ta đang thấy, nhưng để làm được như vậy phụ thuộc vào sự đồng lòng của toàn nhân loại, để có được những hành động ý thức hơn về môi trường trong cuộc sống hàng ngày. Jennifer Cox, Giám đốc chương trình bảo tồn rạn san hô của Cơ quan Khí quyển và Đại dương Hoa Kỳ lưu ý. Chúng ta biết CO2 phát thải ra môi trường chính là nguyên nhân chủ yếu dẫn tới biến đổi khí hậu. Vậy kim cương, kính râm, quần áo thể thao, Lululemon và bê tông có liên quan gì đến biến đổi khí hậu? Đó là chúng đều được tạo ra bằng cách lưu trữ và sử dụng khí CO2. Theo Reuters, các công ty start-up phát triển công nghệ này đang ngày càng thu hút sự chú ý của giới đầu tư. Về phương thức chế tạo, một số start-up sử dụng vi khuẩn, vài công ty khác sử dụng protein, trong khi cũng có những nơi sử dụng các quy trình hóa học để tăng tốc độ phản ứng tự nhiên. Nhìn chung, hầu hết các quá trình này bao gồm việc tách carbon và oxy trong CO2 để tạo ra một hóa chất khác được sử dụng để sản xuất hàng hóa tiêu dùng. Chỉ riêng trong năm nay, các công ty trong khu vực đã huy động được hơn 800 triệu đô la, tăng hơn gấp 3 lần so với năm 2020, theo đánh giá của Reuters. Ước tính của Liên Hợp Quốc cho hay, thế giới cần thu giữ và lưu trữ 10 tỷ tấn CO2 mỗi năm để làm chậm biến đổi khí hậu. Trong khi đó, các doanh nghiệp chỉ có thể đạt công suất tối đa là hàng trăm hoặc hàng nghìn tấn CO2. Mặt khác, một số công ty nhận thấy chính phủ nên rót tiền tài trợ cho các dự án thu giữ CO2 bởi chúng đắt đỏ và đầy rủi ro. Thế nhưng nếu mở rộng quy mô, chi phí sẽ giảm đi phần nào. Theo Anselberger, nhà đầu tư đang rót vốn công nghệ hữu ích này. Theo anh, công nghệ lưu trữ và chuyển đổi CO2 để sản xuất hàng tiêu dùng là cần thiết và có triển vọng cao. Khoa học nói rằng chúng ta còn thời hạn khoảng gần một thập kỷ để đảo ngược quá trình biến đổi khí hậu. Và đó cũng là thời gian vàng để các nhà đầu tư mạo hiểm với dự án kinh doanh của mình, Eisenberger kết luận.
Thành phố xinh đẹp Venice, Ý dường như đã quá quen thuộc với cảnh lội nước vào những ngày tháng 10 khi tới mùa nước lại dâng lên theo lịch hẹn. Quảng trường St. Mark tại thành phố Venice được ghi nhận là đã bị ngập một phần vào thứ Ba ngày 5 tháng 10. Tuy vậy, mặc dù một hệ thống phòng hộ chống lụt khổng lồ mang tên Mosi đã được lắp đặt vào tháng 10 năm ngoái, mục đích là để tạo nên hàng rào chắn bảo vệ các đầm phá của Venice khi mùa mưa lũ kéo đến. Thế nhưng, với mực nước chỉ dâng lên khoảng 93 cm vào hôm thứ Ba, đã không đủ cao để kích hoạt rào cản Mosi. Do vậy, các lối đi tạm được thiết lập để khách du lịch và người dân địa phương băng qua quảng trường St. Mark mà không bị ướt chân. Một số người dân đã vì quá quen thuộc nên đã sắm cho mình những đôi ủng cao để tiện lội nước. Lũ lụt ở Venice gây ra bởi sự kết hợp của nhiều yếu tố trầm trọng từ biến đổi khí hậu, mực nước biển dâng cao và triều cường bất thường, cho đến sự sụp lún đất khiến mặt đất của thành phố bị thấp dần xuống. Lực lượng cứu hộ của tỉnh Sơn Tây phía Bắc Trung Quốc và tỉnh Tứ Xuyên phía Tây Nam Trung Quốc đầu tuần này đã tiến hành giải cứu thành công các phương tiện và người dân bị mắc kẹt dưới trận mưa như trút nước gây ra lũ lụt nghiêm trọng ở các khu đô thị. Trước đó, theo báo cáo, mưa liên tục từ sáng sớm thứ Hai ngày 4 tháng 10 theo giờ địa phương đã khiến cho mực nước của một số con sông dâng cao. Người dân và phương tiện tại các thành phố Thái Nguyên và Sóc Châu của tỉnh Sơn Tây gần như bị mắc kẹt hoàn toàn. Chính quyền địa phương ngay lập tức phát động các nỗ lực cứu hộ lớn bằng cách tìm kiếm và sơ tán những người gặp nạn đến khu vực an toàn và thực hiện công tác thoát nước. Đài quan sát khí tượng Sơn Tây tiếp tục đưa ra cảnh báo mưa bão màu xanh vào sáng thứ Ba ngày 5 tháng 10 và cho biết trong vòng 24 giờ tới, lượng mưa dự kiến sẽ đạt hơn 50 mm ở một số khu vực bao gồm Nam Thái Nguyên và các thành phố Lâm Phần, Vận Thành và Lữ Lương. Trong lúc đó, cảnh sát địa phương và người dân ở thị trấn Gongsin, quận Jiang ở thành phố Quảng Nguyên, Tứ Xuyên hôm thứ Hai đã thực hiện một cuộc giải cứu kịch tính một chiếc xe bị mắc kẹt trong nước ngập, xém chút nữa là bị lũ cuốn trôi. Theo lời kể từ nạn nhân trong chiếc xe bị kẹt, chiếc xe cố băng qua một vũng nước ngập nhỏ nhưng bất ngờ nước dâng cao khiến cho tài xế mất lái và tông vào mép vực cao 30 mét. May mắn thay, nó được chắn bởi một lan can và được neo giữ ở đó. Lực lượng ứng cứu khẩn cấp đã mang theo dây cứu hộ và đi từ từ men theo thành xe, sau đó đập vỡ kính cửa sổ, giải cứu thành công những người mắc kẹt trở về nơi an toàn. Tính đến 10 giờ ngày thứ Ba ngày 5 tháng 10, trận mưa như trút nước vẫn tiếp tục trong khu vực quận Jiang. Nắm giữ được quyền cai trị Afghanistan có vẻ như chưa bao giờ là kết thúc viên mãn đối với lực lượng Taliban. Bởi lẽ, chính phủ lâm thời của lực lượng này đang phải xoay dần với một quốc gia vốn đã kiệt quệ về nhiều thứ, từ nạn đói, dịch bệnh, tình trạng thiếu tiền mặt và khủng hoảng tiền tệ. Do đây, Afghanistan có thể phải còn đối mặt với nhiều vấn đề hơn nữa. Theo tờ The Wall Street Journal, dẫn lời cựu giám đốc điều hành của công ty điện lực nhà nước của nước này cho biết, thủ đô Kabul của Afghanistan có thể đang đối mặt với tình trạng mất điện ngay trước mùa đông do Taliban không có khả năng thanh toán các hóa đơn. Điều này có khả năng dẫn đến một thảm họa nhân đạo khác. Hạn hán năm nay đã ảnh hưởng đến sản xuất trong nước và do thiếu lưới điện quốc gia ở Afghanistan, thủ đô của Afghanistan phải phụ thuộc vào nguồn cung cấp từ các nước khác ở khu vực Trung Á. Theo báo cáo, một nửa lượng điện năng tiêu thụ của Afghanistan được nhập khẩu từ Uzbekistan, Tajikistan và Turkmenistan, trong khi Iran cũng cung cấp điện cho các vùng phía Tây của đất nước. Các nước trên thế giới, đặc biệt là Nga, đang kêu gọi trang trải một phần chi phí tái thiết Afghanistan sau khi Taliban tiếp quản. Trước tình hình mùa đông năm nay được cho là sẽ khiến cho Afghanistan trở nên đen tối hơn, thì vào cuối tháng 9, Taliban cho biết tổ chức nhân đạo của Hội đồng Người tị nạn Na Uy đã cam kết cung cấp viện trợ nhân đạo cho quốc gia này trong suốt mùa đông. Các chiến binh cũng cho biết Bác sĩ Không Biên Giới, một tổ chức nhân đạo y tế quốc tế, cũng sẽ tiếp tục hoạt động tại Afghanistan. Hàng trăm người biểu tình, bao gồm cả các công đoàn viên, đã tuần hành trên đường phố Paris vào thứ Ba, ngày 5 tháng 10, để kêu gọi cải thiện điều kiện làm việc và một mức lương tốt hơn, đồng thời cũng thể hiện sự phản đối kế hoạch cải cách bảo hiểm thất nghiệp trong nước. Hơn 200 cuộc biểu tình và đình công đã được tổ chức trên khắp đất nước vào thứ Ba do các công đoàn của Pháp dẫn đầu, một phần để phản ứng với những thay đổi về cách tính quyền lợi bảo hiểm có hiệu lực vào ngày 1 tháng 10. Người đứng đầu Hiệp hội Công đoàn của Pháp, Philippe Martinez, cho biết, điều quan trọng là phải chứng tỏ được sự tức giận của người lao động. Những gì chúng tôi muốn đưa ra đó là khúc mắc về tiền lương của đất nước này. Các cuộc đình công của công nhân phản đối cải cách đã cắt giảm sản lượng điện hạt nhân tại 6 lò phản ứng của Pháp xuống còn 3,1 gigawatt, thống kê vào thứ Ba ngày 5 tháng 10, theo dữ liệu từ nhà điều hành lưới điện RTE. Cuộc biểu tình diễn ra trong bối cảnh giá khí đốt và điện ở Pháp tăng gần đây,
và khi các chuyên gia dự báo chi phí sẽ tiếp tục tăng trong mùa đông. Yves Verrier, người đứng đầu công đoàn Force Overstreet, cho biết mức tăng 2,2% lương tối thiểu được đưa ra từ ngày 1 tháng 10 chỉ bù đắp cho lạm phát trong quá khứ, trong khi bao nhiêu là chi phí đang đội giá, từ giá xăng, giá điện, nhiên liệu cho đến giá thực phẩm, và điều này sẽ ảnh hưởng nặng nề đến cuộc sống của người lao động. Đó là lý do tại sao làn sóng biểu tình tại Pháp được khởi động và họ muốn nói với chính phủ rằng cần tăng lương tối thiểu một cách nghiêm túc hơn. Một thông tin liên quan đến viên uống trị COVID-19 đầu tiên có tên là Monupiravir của hãng dược Merck của Mỹ. Vào hôm thứ Ba ngày 5 tháng 10, người đứng đầu chiến lược vaccine của Merck cho biết trong những ngày tới, Cơ quan Dược phẩm châu Âu EMA sẽ xem xét liệu có tung ra đợt đánh giá tổng hợp thuốc Monupiravir của Merck hay không. Dữ liệu tạm thời cho thấy tuần trước, một viên uống kháng virus thử nghiệm do Merck phát triển qua thử nghiệm lâm sàng có thể giảm một nửa nguy cơ tử vong hoặc phải nhập viện do những người có nguy cơ mắc bệnh COVID-19 nghiêm trọng. Marco Cavaleri, người đứng đầu chiến lược vaccine của EMA, nói với các phóng viên, chúng tôi sẽ xem xét liệu có bắt đầu đánh giá tổng hợp cho loại thuốc này trong những ngày tới hay không. Ông nói thêm, ý tưởng là tìm hiểu xem liệu chúng tôi có thể đưa ra ý kiến kịp thời về việc sử dụng sản phẩm thuốc này hay không. Trong một thông tin đáng chú ý khác ở lĩnh vực không gian, nếu bạn từng là fan hâm mộ của những bộ phim viễn tưởng du hành không gian, thì chắc chắn sẽ rất phấn khích khi biết rằng hiện tại có một phi hành đoàn đặc biệt người Nga, gồm 2 phi hành gia là một đạo diễn phim và một nữ diễn viên, đã lên đường tới trạm vũ trụ quốc tế ISS vào hôm thứ Ba ngày 5 tháng 10 để quay bộ phim đầu tiên trong không gian. Theo Reuters, đây là bước ngoặt mới nhất trong nhiều thập kỷ cạnh tranh không gian giữa Nga và Mỹ. Tàu vũ trụ Soyuz MS-19 đã được thiết lập để cập bến lúc 12 giờ 12 phút theo giờ GMT tại trạm quanh trái đất ở độ cao khoảng 354 km. Các phương tiện truyền thông nhà nước Nga đã đưa tin rộng rãi cùng với sự tự hào về sự kiện đặc biệt lần này. Thậm chí Channel One của Nga đã cùng tổ chức sự kiện đếm ngược chạy theo dõi trực tiếp hành trình của tàu vũ trụ. Truyền thông Nga đưa tin rằng sự phát triển này là một bước đột phá đáng kể của Nga, khiến cho phần còn lại của thế giới không khỏi rời mắt. Sứ mệnh kéo dài 12 ngày của Nga, theo sau sự ra mắt của phi hành đoàn toàn người dân thường đầu tiên được phát triển bởi SpaceX do doanh nhân Elon Musk sáng lập. Bộ phim đặc biệt mà Nga đang thực hiện cũng được thiết kế để đi trước một bước dự án mà Hollywood công bố vào đầu năm nay, với sự tham gia của nam diễn viên Tom Cruise cùng với NASA và SpaceX. Bộ phim Nga có tựa đề The Challenge tập trung vào câu chuyện của một bác sĩ do nữ diễn viên Yulia Peresic thủ vai, người được yêu cầu du hành đến trạm vũ trụ để cứu sống một phi hành gia. Các thành viên phi hành đoàn Cosmonauts cũng sẽ xuất hiện trong phim. Có một điểm thú vị trong phi hành đoàn đặc biệt đang lên trạm vũ trụ ISS, đó là đạo diễn người Nga Klim Sipenko có chiều cao tận 1,9 mét, khiến cho việc ngồi lâu trong một khoang nhỏ của phi thuyền trở nên đặc biệt khó khăn. Tuy vậy, ông chia sẻ rằng ông rất mong đợi phần tiếp theo sẽ được làm trên sao Hỏa. Hình ảnh từ trên cao quay tại bãi biển Huntington, California đầu tuần này cho thấy sự cố tràn dầu đã phá hủy nghiêm trọng môi trường hoang dã. Khoảng 3.000 thùng dầu thô, tương đương 126.000 gallon, đã chảy ra Thái Bình Dương. Giới chức xác định tuyến dẫn đầu vịnh San Pedro đi từ cơ sở lọc dầu trên bờ đến một điểm ở Eureka là nơi gặp sự cố. Bãi biển Huntington dài 65 km ở phía nam Los Angeles bị thiệt hại nặng nhất với 34 km vuông đại dương và đường bờ biển bị dầu bao phủ. Theo thị trưởng Kim Carr cho biết, đội dọn dẹp bờ biển với đồ bảo hộ và mũ bảo hiểm đã làm việc liên tục, dọn sạch cá và chim chóc chết hàng loạt. Được biết có tới 90 loài chim cư trú trong khu vực gặp thảm kịch tràn dầu, bao gồm 8 đến 10 loài bị đe dọa tuyệt chủng. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện nóng và mới nhất trên thế giới trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 15 giờ 30 hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.